Ngân Nga xin kính chào quý cô chú anh chị và các bạn nha. Thì hôm nay Ngân Nga cũng sẽ quay cho mọi người xem về cái cách mà trị ho đó mọi người. Hôm trước thì Ngân Nga cũng đã phơi khô những cái cái hoa đu đủ đực đó mọi người. Thì hôm nay thì trời cũng đã trở trời rồi, cho nên là hôm nay Ngân Nga sẽ đi chưng cái đu đủ đó nha mọi người, để cho mấy đứa bé ở nhà nó uống nha, cho nó bị ho dữ quá đó. Cái đây là ho đu đủ đực là nhà Ngân Nga đã phơi khô nè mọi người. Đây Ngân Nga lấy ra đây, giờ là mình sẽ lấy ra nha mọi người. Mình lấy ra một ít đây, như vậy là được rồi. Mình đậy lại đây, mình lấy nó như bao nhiêu đây nha mọi người. Rồi bây giờ thì mình sẽ lấy cái nước sôi đó, mình chế vô để cho nó sạch bớt cái bụi. Rồi xíu nữa mình chế ít nước để cho nó nở nha mọi người. Rồi bây giờ thì Ngân Nga sẽ chế cái nước sôi nó vô nha mọi người. Chế nước sôi vô rồi Nga sẽ lấy cái muỗng đè xuống cho nó sạch cái bụi đó mọi người. Rồi cái lớp bụi nó đã ấy thì bây giờ mình đi đổ cái nước đây nha. Rồi thì bây giờ mình sẽ chế cái nước sôi vào cho nó nở nha mọi người. Rồi mình chế nước sôi cho nó trên cái bề mặt của cái hoa đu đủ luôn nha mọi người. Mình đi lấy cái dĩa, mình đậy nó lại nha mọi người, mình đậy lại cho nó nở nha. Rồi mình đậy lại, mình để trong vòng 5 phút. Rồi thì bây giờ mình sẽ lấy cái chén khác, mình sẽ xắt chanh nó ra nha. Rồi bây giờ thì mình lấy cái chén đây nha mọi người. Rồi bây giờ rồi cái này là mình có thêm cái chanh nữa nè mọi người. Mình rửa rồi đó mọi người, giờ mình cắt nó ra. Và đây là mình có đường phèn nữa nha mọi người. Mình chưng bằng đường phèn chứ mình không có chưng bằng mật ong nha. Rồi bây giờ thì mình sẽ tiến hành mình cắt cái vỏ chanh nó ra nha, cắt trái chanh nó ra thành những lát mỏng mỏng. Mà mình xắt nó mỏng nha mọi người. Đây ạ. Tại vì cái mùa này là khí hậu cũng thay đổi rồi, trời đang nắng rồi mưa đó mọi người. Mưa xuống bây giờ cũng là bão số 1 đó, cho nên là mấy bé nhà mình nó cũng bị ho hết nha mọi người. Bị ho cho nên là mình làm cái mình chưng chanh với lại hoa đu đủ đực. Mình đã phơi từ hôm trước rồi đó mọi người. Bây giờ là chanh mình cũng đã sắc xong rồi nè mọi người. Rồi mình đi lấy cái muỗng nhỏ đã. Rồi bây giờ thì mình cái đường phèn này nè mọi người, mình sắc chanh xong á, mình bỏ một ít lên trên. Tại vì mình làm cái cách này là theo của riêng mình kinh nghiệm. Mình khi mà các bé của nhà mình ho đó mọi người, thì mình làm như vậy thì mình uống là mình thấy các bé ở nhà là đỡ hẳn luôn đó mọi người. Rồi mình rắc một lớp đường phèn mỏng lên nha mọi người. Rồi và cái chén này nè mọi người, là
Mình ngâm nãy giờ là cũng được 5 phút rồi nha mọi người. Đây, mình ngâm nãy giờ này mọi người. Đó, mình ngâm cho cái hoa nó nở ra đó mọi người, là nó cũng nở tương đối rồi. Rồi, bây giờ thì mình sẽ bỏ nó qua đây. Đó, mình sẽ bỏ vào cái chén chanh luôn nha mọi người. Thì cái cách này là mình cũng làm theo cái kinh nghiệm của mình thôi, chứ mình cũng chẳng có một cái công thức nào thật là rõ ràng. Nhưng mà khi mà mình làm đó mọi người, thì mình thấy các bé của nhà mình thì khi mà chưng xong để uống thì các bé đỡ hẳn đi, không có còn ho nữa nha mọi người. Đó, cái này là mình phải đi lấy nước thêm. Và cái nước đây này mọi người, thì bây giờ nó cũng hơi ít nha. Đó, nó hơi ít cho nên là mình chế thêm vào. Đó, mình chế vào xém trên cái hoa đây một xíu. Rồi, thì bây giờ là mình sẽ bỏ thêm một ít đường phèn lên trên nữa nha mọi người. Rồi đó mọi người, thì bây giờ mình sẽ đậy cái dĩa đó lại nha mọi người. Đây, cái dĩa cái chén này là mình cũng đã làm xong rồi nè mọi người. Chén này là mình cũng đã làm xong nè. Đó, mình chanh nè, rồi hoa đu đủ đực, rồi mình có đường phèn nữa nha mọi người. Thì cái này là cái công thức thì mình làm theo cái cách của riêng mình, của cái gia đình mình. Mình làm từ hồi các con nhà mình từ hồi còn bé, khi mà ho rồi đó mọi người, thì mình không có đi bác sĩ nhiều, là mình chỉ tự chưng ở nhà cho các cháu uống thôi nha mọi người. Nhưng mà mình thấy những cái này thì chưng thấy rất là hay. Bây giờ thì mình sẽ tiến hành bỏ lên bếp và nấu nha mọi người. Và chưng cách thủy nha mọi người ơi. Cái này thì chưng cách thủy. Rồi thì bây giờ thì mình sẽ bật lửa lên nha mọi người. Mình đổ nước sôi vào đây. Cái nước sôi thì mình nấu lúc nãy rồi nha. Đó, mình đổ nước sôi vào. Nước sôi thì mình cũng đã đổ vào rồi đó nha mọi người. Rồi đây là cái chén lúc nãy mình đã làm, là đây là mọi người. Đây cái chén mình đã làm. Thì bây giờ mình bỏ vào đây nha. Mình bỏ vào trong cái son. Rồi. Đó, bây giờ thì mình sẽ đậy cái dĩa đây lại nha mọi người. Rồi. Rồi, mình đậy dĩa đó lại. Mình sẽ đậy nắp đây lại. Thì trong cái quá trình mình chưng như thế này đó, thì mình cứ để cho nó sôi trong khoảng thời gian là 10 phút nha mọi người. Rồi mình chưng nãy giờ đó mọi người, thì cái nồi nó cũng đang sôi nha mọi người. Đang sôi là mọi người thấy khói nó bốc lên đó mọi người. Đây khói nó bốc lên cái tay của Ngân Nga này, nó rất là nóng. Đây, đây mọi người, nó bốc lên. Rồi sau cái thời gian 10 phút 10 phút nữa thì Ngân Nga sẽ lấy ra và sẽ làm như thế nào thì mời mọi người cùng xem nha mọi người. Rồi và thời gian nãy giờ đó mọi người, thì mình cũng chưng nó cũng 10 phút rồi nè. Nước nó cũng đã cạn rồi nha. Đây Rồi thì mình cũng đã tắt bếp rồi nè nha mọi người. Mình cũng dỡ cho nó nguội nha. Đó, nó bốc hơi ra đó mọi người. Mình nó nguội xíu nữa rồi mình bưng ra cho mọi người cùng xem nha. Rồi, nãy giờ thì cũng hơn 10 phút đó mọi người. Thì mình cũng đã tắt bếp rồi nha. Giờ thì mình dỡ ra, mình sẽ bưng nha ra đó mọi người. Đây, mọi người nhìn kìa mọi người. Cái này nè. Wow, đây mọi người ơi. Đây là mình đã chưng xong nè mọi người. Đây Wow, cái chén này mình đã bưng ra rồi đó mọi người. Thì bây giờ mình sẽ trộn nó lên đều nha mọi người. Mọi người nhìn cái nước kìa mọi người. Nó ra cái nước này, nó thơm lắm mọi người.
thơm cái mùi ho đu đủ nha. Rồi mình sẽ trộn đều lên nha, mình trộn đều lên. Đây à. Thì mình cũng đã bỏ đường rồi thì có cái mùi chanh và có cái mùi ho đu đủ nữa. Mình sẽ thử nha mọi người. Rất là khó uống, nhưng mà phải cố gắng uống thì nó mới bớt. Tại vì con mình ở nhà bắt đầu mà ho thì mình cũng không có cho đi bác sĩ gì hết, mình chỉ tự chân như vậy cho các cháu uống thôi nha mọi người. Nếu mọi người thấy hay thì hãy bấm thích, đăng ký và chia sẻ, hãy cho mình một like nha mọi người, và nhớ bấm chuông để theo dõi nhiều video mới nhất của mình nha mọi người. Đây ạ, đây là cái chén mình đã dầm ra rồi đó mọi người. Mình cái nước này mình cũng đã thử, mà rất là khó uống, đắng mà nó nói chung là nó đắng mà nó khó chịu lắm. Rồi các con có bị thì mình cũng phải cố gắng mình khuyên nhủ cho nó uống cho được để là nó bớt ho. Uống được là nó sẽ hết ho đó mọi người, nó tiêu đờm nữa. Thì cái này thì mình cũng làm theo cái kiểu của gia đình mình thôi nha mọi người. Nhưng mà mình cảm thấy là mình chưng như thế này thì là con mình uống là hết ho, hết đờm, không còn khan cổ nữa, cho nên là mình thấy hữu dụng. Mình cùng chia sẻ đến tất cả mọi người. Nếu mọi người thấy hay thì hãy cho mình một like nha. Và mình xin cảm ơn tất cả mọi người đã xem hết video của mình. Mình xin chúc tất cả mọi người ai cũng thật nhiều là sức khỏe, niềm vui và hạnh phúc. Bây giờ video của mình cũng xin tạm dừng ở đây. Xin chào mọi người, hẹn mọi người ở những clip sau nha mọi người. Và cái này là mình để lại rồi xíu nữa con mình đi học về rồi nó sẽ uống nha mọi người. Mình xin chào mọi người, hẹn mọi người ở những clip sau ạ.